Tiêu Chiến có thích Dương Tử không? Anh ấy chắc chắn sẽ yêu cô ấy, mối quan hệ của họ là tương hỗ, không ai có thể thực sự hiểu được ý nghĩa đằng sau ảnh đại diện của Tiêu Chiến. Những tương tác ngọt ngào và phản ứng hóa học tự nhiên giữa Tiêu Chiến và Dương Tử trong lời thề yêu thương đã in đậm dấu ấn tương thân tương ái trên khuôn mặt họ. Những ánh mắt và nụ cười tưởng chừng vô tình ấy không thể nào lừa dối được người khác. Tôi thật sự không hiểu, ánh mắt của một số người là để làm gì, chỉ để thở thôi sao? Chuyện giữa Tiêu Chiến và Dương Tử còn chưa rõ ràng sao? Tôi cứng họng, sao cứ phải làm phức tạp hóa lên thế? Vài ngày trước, tôi thấy chủ đề thịnh hành, không ai hiểu được ảnh đại diện của Tiêu Chiến và tôi tức giận đến mức suýt ném điện thoại. Ảnh đại diện của anh ấy có ý nghĩa gì không? Cần phải giải thích nó sao? Cần phải phân tích nó sao? Rõ ràng là vậy, những bài phân tích ngẫu nhiên trên mạng với những tuyên bố về sự tương đồng và những lời tuyên bố khoa trương khiến tôi phát ốm. Rõ ràng là họ nêu sự thật, nhưng lại cứ khăng khăng làm như thể họ đang giải mã một bí ẩn. Có những người lúc nào cũng thích xen vào chuyện của người khác, chẳng lẽ họ không thể để người khác được yên bình sao? Người nổi tiếng cũng là con người, họ cũng có cuộc sống riêng. Bạn biết đấy, hai người họ, từ lúc bắt đầu quay phim cho đến khi phát sóng lời thề tình yêu, rất nhiều người đã dõi theo họ, sự ngọt ngào gần như tràn ngập trên màn ảnh. Tôi không hề phóng đại, chương trình này đã thu hút hơn 2 tỷ lượt xem chỉ trong lần phát sóng đầu tiên, và theo dữ liệu của Maoyan Professional Edition, đây là chương trình phổ biến nhất trên tất cả các nền tảng vào tháng 3 năm 2022. Dữ liệu tự nó đã nói lên tất cả, làm sao nó có thể là giả được? Khán giả rất tinh ý, những gì họ thấy thì chính là sự thật. Ánh mắt, sự tương tác, sự thấu hiểu ngầm của họ tất cả đều sống động đến mức gần như in hằn lên khuôn mặt tôi. Mỗi lần nhìn thấy họ bên nhau, tôi lại thấy lo lắng cho những người đứng nhìn cứng đầu kia. Đặc biệt là khi xem một số cảnh hậu trường, cả hai gần như có sự hấp dẫn lẫn nhau hiện rõ trên khuôn mặt. Sự gần gũi tự nhiên đó không hề được diễn xuất. Bạn còn nhớ lễ trao giải thường niên năm ngoái không? Hai người họ ngồi cạnh nhau, cái cách họ trao đổi ánh mắt, những nụ cười thân thiện đó là điều mà đồng nghiệp bình thường sẽ không làm. Tôi không thể tin được, và rồi đến buổi phỏng vấn, người dẫn chương trình sẽ hỏi họ bất cứ điều gì được hỏi và họ lúc cười đồng thanh, hoặc chỉ cần liếc nhìn nhau là biết đối phương định nói gì. Sự thấu hiểu ngầm đó không phải ai cũng có được. Ý anh là với bầu không khí và cách cư xử như thế này, vẫn có người khăng khăng rằng họ chỉ là bạn bè bình thường thôi sao? Thì, bạn bè bình thường của tôi đâu có dễ thương đến thế. Tôi đã gọi cảnh sát ngay rồi, được chứ? Tôi thường không thích đọc chuyện phiếm dựa trên lời đồn, nhưng khi gặp phải kiểu bịa đặt trắng trợn này, tôi không khỏi thốt lên vài lời. Anh thật sự mù quáng hay đang giả vờ vậy? Tôi đã theo dõi Tiêu Chiến nhiều năm rồi, kể từ khi Trần Tình Lệnh trở thành hit đình đám. Tôi biết anh ấy không phải kiểu người thích gây sự, nếu thực sự không thích điều gì, liệu anh ấy có thể hiện rõ ràng như vậy không? Dương Tử cũng vậy, tính cách cô ấy rất cởi mở, không thể giữ kín chuyện riêng tư. Nếu không thích điều gì, cô ấy sẽ nói thẳng ra thay vì giấu giếm. Vì vậy, hai người này là kiểu người mà bạn không cần phải suy diễn hay suy đoán quá nhiều. Họ là những con người sống động, đang thở, đang cho bạn thấy mọi thứ. Có người nói người nổi tiếng toàn là bậc thầy diễn xuất, ai mà biết được đời tư của họ ra sao? Thật bực mình, thế nghĩa là họ đều là diễn viên đoạt giải Oscar sao? Làm gì có chuyện diễn xuất ngoài đời thực chứ? Cảm xúc chân thành không thể hoàn toàn giả tạo, đặc biệt là những biểu cảm tinh tế và cử chỉ vô tình, đó là những điều chân thật nhất. Nhìn Tiêu Chiến đứng cạnh Dương Tử kia, rõ ràng là anh ấy thoải mái hơn nhiều, cười sảng khoái hơn, ánh mắt cũng sáng ngời, đây là điều không thể giả tạo. Tương tự như vậy, Dương Tử cũng thể hiện khía cạnh nữ tính của mình trước mặt anh, hành động dễ thương và quyến rũ, điều mà chúng ta chưa từng thấy nhiều trước đây. Chẳng phải đây là kiểu phản ứng hóa học chỉ có ở các cặp đôi sao? Xem bao nhiêu phim thần tượng bao năm rồi mà tôi vẫn không phân biệt được sao? Những cái gọi là phân tích lý trí trên mạng chỉ làm mọi người mù quáng và không nhìn thấy sự thật. Tôi thực sự không hiểu ý đồ của họ là gì. Những lời nhận xét rằng fan CP quá nhập tâm vào phim và đừng suy diễn quá đà khiến tôi đỏ mặt. Đây hoàn toàn không phải là suy diễn quá đà, mọi thứ diễn ra tự nhiên và theo lẽ thường. Nói xem, với hoàn cảnh của họ, chẳng lẽ không ai coi họ là một cặp đôi hoàn hảo, một cặp trời sinh sao? Tại sao lại có người muốn chia rẽ họ? Tôi thực sự thấy thương những kẻ ghét bỏ và cố tình gây rắc rối. Việc tốn bao nhiêu thời gian để chia rẽ một cặp đôi tưởng chừng như ngọt ngào này có ý nghĩa gì chứ? Thay vì lãng phí thời gian, chẳng phải sẽ tốt hơn nếu bạn nghĩ về cuộc sống của mình và làm thế nào để cuộc sống hạnh phúc hơn sao? Cho nên, tôi nói, chuyện giữa Tiêu Chiến và Dương Tử hoàn toàn không cần phải tranh cãi hay bàn tán, đây là vấn đề rõ ràng. Mối quan hệ của họ hoàn toàn minh bạch, chính vì họ là người nổi tiếng nên mới có nhiều ánh mắt dõi theo họ đến vậy, và cũng có nhiều cách lý giải kỳ lạ đến vậy. Nếu họ là người bình thường, chắc chắn họ đã được mọi người chúc phúc từ lâu rồi. Thật bất công với họ, ngay cả chuyện tình cảm của họ cũng bị đem ra làm đề tài bàn tán, bị phân tích và diễn giải theo đủ mọi cách.
đừng bận tâm đến ảnh đại diện và những chi tiết khác của Tiêu Chiến nữa. Chỉ cần nhìn vào bầu không khí chung và màn trình diễn của họ, mọi thứ sẽ rõ ràng. Còn những người không thấy hoặc không muốn thấy thì tôi cũng chẳng làm gì được. Cứ để họ muốn làm gì thì làm, dù sao thì những gì tôi thấy cũng là dòng chảy hai chiều. Dương Tử và Tuyên Lộ đã cùng nhau chúc mừng sinh nhật Tiêu Chiến vào cùng ngày, hé lộ một quan hệ bạn thân tâm linh kéo dài 5 năm. Từ việc cùng nhau uống trà gừng trên phim trường đến gửi thiệp động viên viết tay trong những lúc anh gặp khó khăn, cả hai đã thể hiện sự chân thành hiếm có trong giới giải trí. Hơn nữa, có thông tin cho rằng Tuyên Lộ suýt nữa đã vào vai Lam Hy Thần trong Trần Tình Lệnh, trong khi Dương Tử hiện đang nhiệt tình giới thiệu Tiêu Chiến cho bộ phim mới của cô. Lời chúc mừng sinh nhật này ngầm ám chỉ một sợi dây định mệnh. Khi câu chuyện này mới xuất hiện, tôi cứ tưởng chỉ là một tài khoản tiếp thị nào đó đang cố tình ghép đôi người khác, nhưng càng tìm hiểu, tôi càng thấy nghi ngờ. Dương Tử và Tuyên Lộ thực sự đã mừng sinh nhật Tiêu Chiến cùng một ngày, và mối quan hệ riêng tư của họ còn sâu sắc hơn những gì người ngoài tưởng tượng. Theo một nguồn tin nội bộ theo dõi lịch trình của các ngôi sao từ lâu, đoàn làm phim của Tiêu Chiến đã nhận được một số video chúc mừng sinh nhật đặc biệt vào sáng sớm hôm đó. Hai trong số đó đến từ những nguồn không ngờ tới. Một là từ Dương Tử với lời nhắn tinh nghịch: chúc mừng sinh nhật Chiến tử, lẩu nhiều quá. Video còn lại là từ Tuyên Lộ, nhẹ nhàng chúc anh bình an, hạnh phúc và luôn được yêu thương che chở, với nhạc nền là bản piano của bài Vũ Niên, phần đời còn lại. Hai video có phong cách khác nhau, nhưng đều chân thành, rõ ràng không phải kiểu gửi lời chúc hàng loạt. Đừng vội, câu chuyện chỉ mới bắt đầu thôi. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là tình bạn giữa Dương Tử và Tuyên Lộ đã kéo dài trọn vẹn 5 năm. Năm 2019, trong quá trình quay một bộ phim cổ trang, Tuyên Lộ tình cờ trở thành khách mời đặc biệt trong một phân cảnh. Tuy vai diễn của họ chỉ là vai phụ, nhưng họ bất ngờ trở nên hợp nhau. Theo một thành viên đoàn làm phim, Dương Tử vừa quay xong một cảnh khóc và vẫn còn đang kiệt sức khi Tuyên Lộ đưa cho cô khăn nóng và trà gừng, thậm chí còn dành 2 giờ trò chuyện với cô trong phòng thay đồ. Họ không nói chuyện phiếm, mà là về sự hiểu biết của họ về diễn xuất, những lo lắng của họ về ngành công nghiệp, và thậm chí cả ảnh hưởng của hoàn cảnh gia đình. Thành viên đoàn làm phim nói: tôi đang dọn dẹp đạo cụ ở cửa và nghe thấy vài lời. Nghe không giống như những người nổi tiếng nữ đang trò chuyện, mà giống như hai sinh viên tốt nghiệp ngành tâm lý học đang làm nghiên cứu tình huống hơn. Sau sự việc này, hai người thực sự trở thành bạn thân. Sau này, trong một cuộc phỏng vấn, Tuyên Lộ thản nhiên nhắc đến: tôi có một người bạn, mỗi khi buồn chán, chỉ cần một câu nói cũng đủ để vực tôi dậy. Lúc đó, chẳng ai để bụng, nhưng giờ nghĩ lại, chẳng phải Dương Tử cũng đang nói về cô ấy sao? Bước ngoặt đã đến, năm 2021, sự nghiệp của Tuyên Lộ trải qua giai đoạn khó khăn, ít cơ hội diễn xuất, áp dư luận nặng nề, thậm chí còn có tin đồn cô sẽ giải nghệ. Chính trong thời gian này, Dương Tử đã âm thầm tổ chức một buổi họp mặt các cô gái tại một quán trà tư nhân ở ngoại ô, không có trợ lý, không có nhiếp ảnh gia, chỉ có hai người. Theo nguồn tin nội bộ, buổi họp mặt kéo dài cả ngày. Dương Tử mang theo cả một hộp đồ ăn vặt và in ra hàng chục trang kịch bản, nói rằng muốn giúp cô ấy tìm lại cảm giác diễn xuất. Trước khi rời đi, Dương Tử còn tặng cô một tấm thiệp viết tay với dòng chữ: không phải cô không được yêu thích, chỉ là cô chưa tìm được ánh đèn sân khấu mà thôi. Đây là điều mà ngay cả các tài khoản tiếp thị cũng phải ghen tị. Anh nói hai người này quan hệ hời hợt sao? Hời hợt đến mức nào? Quay lại chuyện chúc mừng sinh nhật Tiêu Chiến, bề ngoài, đây chỉ là lời chúc mừng của hai nữ diễn viên, không có gì đặc biệt. Nhưng những người trong ngành đều biết sinh nhật của Tiêu Chiến luôn kín đáo, và những người nhận được lời chúc riêng tư về cơ bản là bạn thân. Ai cũng biết Dương Tử và anh vẫn giữ liên lạc kể từ khi hợp tác trong The Rest of My Life. Nhưng Tuyên Lộ và Tiêu Chiến hầu như chưa từng xuất hiện cùng nhau hay đóng chung phim, nên lời chúc chân thành bất ngờ của cô có phần thú vị. Đêm qua, tình hình đột nhiên thay đổi, một biên tập viên tham gia hậu kỳ của Trần Tình Lệnh đã tiết lộ ẩn danh trên mạng xã hội. Huyên Lộ thực ra là một trong những ứng cử viên đầu tiên cho vai Lam Hy Thần trong Trần Tình Lệnh. Tuyên bố này đã gây ra một làn sóng tranh cãi, mặc dù vai diễn cuối cùng thuộc về Lưu Hải Khoan. Nhưng theo biên tập viên này, diễn xuất trong video thử vai của Huyền Lộ rất xuất sắc, đặc biệt là cảnh Lam Hy Thần ngồi một mình trên tuyết. Khi cô kiểm soát cảm xúc tốt đến mức đạo diễn ngay lập tức quyết định giữ cô lại cho một vòng khác. Sau đó, cô đã phải rút lui vì xung đột lịch trình. Biên kịch uống trà giả sao? Tuyên Lộ suýt nữa thì vào vai Lam Hy Thần. Dương Tử và Tiêu Chiến trở thành bạn bè qua vòng đời cuối cùng. Giờ hai người cùng gửi lời chúc mừng sinh nhật, đây không phải ngẫu nhiên, mà đơn giản là sự chuyển động của số phận. Điều thú vị hơn nữa là Dương Tử, Tuyên Lộ và Tiêu Chiến đều có những hợp tác sâu sắc với Daylight Entertainment. Dương Tử được coi là con cưng của Daylight Entertainment. Các tác phẩm đầu tay của Tuyên Lộ hầu hết đều do Daylight Entertainment sản xuất, và mặc dù ngọc cốt của Tiêu Chiến không phải do Daylight Entertainment sản xuất, nhưng đội ngũ sản xuất của công ty lại có mối quan hệ sâu sắc với công ty. Họ là một trong số ít diễn viên cùng thế hệ vừa gánh vác một bộ phim truyền hình mà chưa từng gặp phải thảm họa.
một nhà sản xuất kỳ cựu nhận xét. Những người như thế này đương nhiên trân trọng nhau. Chúng ta hãy bắt đầu từ đầu. Tại sao lại là bây giờ? Tại sao lại là hai người họ? Chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Hãy bắt đầu với câu hỏi, tại sao lại là bây giờ? Năm 2024 là một năm then chốt đối với Tiêu Chiến. Bộ phim Anh hùng xạ điêu không đạt được kỳ vọng về doanh thu phòng vé và bộ phim mới Huyền thoại biển Tây Tạng của anh bị trì hoãn do vấn đề kiểm duyệt, dẫn đến những nghi ngờ về vị thế ngôi sao hàng đầu của anh. Vào thời điểm đó, những tuyên bố đồng loạt từ hai nữ diễn viên nổi tiếng dường như giống một hình thức ủng hộ từ người trong cuộc. Đó không chỉ là những lời chúc mừng sinh nhật đơn giản, mà là một cử chỉ, chúng tôi vẫn luôn ủng hộ anh, hãy cùng bàn về, tại sao lại là họ. Dương Tử không cần giới thiệu, cô ấy là một cái tên quen thuộc và là một diễn viên tài năng, nên sự ủng hộ của cô ấy tự nó đã là một sự công nhận. Lựa chọn của Tuyên Lộ thì tinh tế hơn, cô ấy đã chuyển sang đóng vai chính trong các bộ phim truyền hình những năm gần đây, và danh tiếng của cô ấy đã dần được cải thiện, nhưng cô ấy vẫn luôn thiếu một cơ hội đột phá. Việc hợp tác với Tiêu Chiến vào thời điểm này có vẻ không chủ đích, nhưng nó lại lợi dụng sự nổi tiếng của anh để tăng cường sự hiện diện của cô ấy. Thật xuất sắc, thật sự xuất sắc. Cuối cùng, về câu hỏi chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo, các nguồn tin đáng tin cậy cho biết Dương Tử đang chuẩn bị cho một bộ phim truyền hình mới, một sự pha trộn giữa sự trưởng thành của nữ giới và yếu tố hồi hộp do đạo diễn lừng danh của Sự Thật Thầm Lặng chỉ đạo. Điều thú vị hơn nữa là việc chọn nam thứ hiện đang phân vân giữa Tiêu Chiến và Chu Nhất Long sẽ vào vai nam chính. Mặc dù chưa có quyết định cuối cùng, nhưng các nguồn tin cho biết Dương Tử đã đích thân giới thiệu Tiêu Chiến, nói rằng anh ấy có cảm giác tan vỡ, khiến anh ấy phù hợp với vai diễn này. Với sự phối hợp hoàn hảo như vậy, họ đang diễn một bộ phim thần tượng sao? Tất nhiên, những điều trên chỉ là suy đoán dựa trên thông tin hiện có. Suy cho cùng, mọi thứ trong giới giải trí đều là sự thật và dối trá. Nhưng có một điều chắc chắn, mối quan hệ giữa Dương Tử và Tuyên Lộ sâu sắc hơn những gì chúng ta thấy rất nhiều. Họ không phải kiểu bạn bè hời hợt, cười đùa trên ảnh rồi hủy theo dõi nhau, mà là những người đồng chí chân chính, có thể giúp đỡ nhau lúc khó khăn. Câu chuyện đằng sau loại dưa này hơi phức tạp, tôi sẽ giải thích từ từ. Ngành giải trí không bao giờ thiếu cá tính, nhưng lại thiếu sự chân thành. Qua nhiều năm, Dương Tử đã vươn lên từ một ngôi sao nhí thành ngôi sao hàng đầu, trải qua những lời chỉ trích, bắt nạt trên mạng và cả những scandal về diễn xuất, nhưng cô vẫn luôn duy trì một nhóm bạn thân thiết, Lý Hiện, Trương Nhất Sơn, Đặng Luân và giờ là Tuyên Lộ. Tiêu chí chọn bạn của cô dường như chưa bao giờ dựa trên sự nổi tiếng, mà dựa trên sự thấu hiểu và sự đồng cảm. Tuyên Lộ cũng vậy, cô từng bị chế giễu là ngôi sao hết thời và cố gắng vực dậy sự nghiệp thông qua các chương trình tạp kỹ, nhưng cuối cùng cô lại chọn quay lại với phim truyền hình, dần dần xây dựng danh tiếng với các tác phẩm như Trương Phong Độ và Thường Nhạc Cẩm Minh. Cách tiếp cận chậm mà chắc này giống hệt phương pháp vững mà chắc của Dương Tử. Không có gì ngạc nhiên khi hai người trở thành bạn thân. Vậy là hết tin đồn ngày hôm nay, nhưng đây chưa phải là kết thúc của câu chuyện. Chúng ta hãy cùng xem điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Suy cho cùng, trong thế giới mà hôm nay bạn yêu tôi nhưng ngày mai lại chia cắt tôi, việc hai người có thể giữ nguyên một ảnh đại diện trong 5 năm, tâm sự với nhau ở nơi riêng tư và cùng tổ chức sinh nhật cho một người bạn vào cùng một thời điểm đã là một chiến thắng rồi.